Tuyết quê miền Tây xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm bánh bột bán đậu xanh thơm ngon. Món bánh này là sự kết hợp giữa bột bán dai giòn cùng với đậu xanh và nước cốt dừa béo ngậy. Cách làm thì rất đơn giản. Mời các bạn hãy vào bếp làm món này với mình nha. Nguyên liệu chúng ta cần chuẩn bị để làm món này. Đầu tiên là 220g đường, 110g bột mì cùng với 140g bột năng, 4 ống vani và một ít muối. Mình sử dụng 220g đậu xanh. Đậu xanh mình mua về rửa sạch rồi ngâm với nước khoảng 3-4 tiếng cho nở. Cùng với 260g bột bán. Bột bán mình cũng ngâm một lượt với đậu và đã nở rồi nè các bạn. Cuối cùng là nước cốt dừa. Bây giờ mình bắt đầu thực hiện nha. Đầu tiên mình sẽ cho đậu vào nồi rồi cho nước vào nấu nhừ. Đậu trước khi nấu mình nên ngâm cho nở. Khi mình nấu đậu sẽ không bị sượng và sẽ nhanh mềm hơn. Rồi mình cho vào đây khoảng nửa muỗng cà phê muối. Rồi mình cho nước vào, ngập đậu khoảng hơn 1 lóng tay. Mình nấu đậu khoảng 20 đến 25 phút cho đậu mềm nha các bạn. Trong thời gian đợi nấu đậu thì mình sẽ đi chọn phần bột bán. Đầu tiên mình sẽ cho 260g bột bán vào tô. Sau đó mình sẽ cho 110g bột năng vào cùng với một ít muối. Tiếp theo mình sẽ cho vào 80g đường cùng với 2 ống vani. Cuối cùng mình cho 120ml nước cốt vào. Rồi mình trộn đều hỗn hợp này lên luôn nha các bạn. Lúc này mình cho đường và nước cốt vô, đường tan ra, bột sẽ hơi lỏng thêm một chút nữa. Nếu phần bột này hơi đặc quá thì mình có thể cho thêm một ít nước cốt hoặc là một ít nước lọc nữa nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi kiểm tra nồi đậu của mình nha. Sau 20 phút đậu của chúng ta đã mềm và nhừ rồi nè các bạn. Nếu các bạn thích ăn hạt đậu như vậy thì mình khỏi xay cũng được. Còn nếu các bạn thích hạt đậu mịn hơn thì mình xay nhuyễn nha. Sau khi đậu đã nguội thì mình sẽ cho vào máy xay nhuyễn. Bạn nào có máy xay sinh tố thì mình cho vào máy xay nha. Mình cho vào 120g đường. Nếu các bạn nào thích ăn ngọt thì mình cho thêm. Cùng với 200ml nước cốt dừa. Đậu đã xay nhuyễn rồi, mình cho ra tô luôn nha các bạn. Mình sẽ cho 100g bột mì vào. Cùng với 30g bột năng. Mình sẽ cho 2 ống vani vào cho thơm luôn ha. Rồi mình trộn hỗn hợp bột này cho đều lên.
Bạn nào xay trong máy xay sinh tố lớn thì mình cho hết tất cả vào xay luôn cho nhanh. Sau đó mình cho qua gây lượt để lượt lại cho mịn nha các bạn. Như vậy phần bột và đậu của mình đã chuẩn bị xong rồi. Mình sẽ đi chuẩn bị khuôn và hấp bánh nha các bạn. Mình thoa một ít dầu vào khuôn để lúc lấy bánh ra sẽ dễ hơn. Rồi mình sẽ cho vào nồi hấp, làm nóng khuôn nha các bạn. Khuôn đã nóng rồi, mình sẽ cho 2 giá bột bán vào. Mình dùng giá chảy đều bột bán ra cho đều. Rồi mình đậy nắp lại. Mình hấp cho đến khi bột bán hơi se mặt, mình sẽ cho đậu vào luôn. Mình dùng khăn quấn nắp lại để hơi nước không động trên nắp và rơi xuống bánh nha các bạn. Sau khi bánh đã hơi se mặt thì chúng ta cho đậu vào. Mình cho vào khoảng 3 giá đậu nha các bạn. Rồi mình đậy nắp lại, hấp trong thời gian khoảng 8 phút. Sau khi đậu xanh đã hơi se mặt, mình sẽ cho bột bán vào. Rồi chảy đều bột bán ra luôn nha. Rồi mình đậy nắp lại, hấp trong khoảng 20 đến 30 phút. Sau 25 phút hấp bánh, mình mở nắp ra kiểm tra xem bánh đã chín chưa. Mình dùng tăm ghim vào giữa. Khi rút lên thấy bột không còn dính vào tăm nữa là bánh đã chín rồi đó các bạn. Mình sẽ tắt lửa, rồi cho bánh ra ngoài để nguội luôn nha. Trong thời gian đợi bánh nguội thì mình sẽ đi làm phần nước cốt. Mình cho vào đây 300ml nước cốt dừa, cùng với 3 muỗng canh đường, mình cho 2 muỗng cà phê bột bắp cùng với một chút xíu muối vào nước rồi khuấy tan ra. Sau khi nước cốt đã hơi sôi tim thì mình sẽ cho bột vào. Mình vừa cho vừa khuấy đều. Khi nước cốt hơi sệt lại thì mình sẽ tắt lửa. Mình đừng nên nấu lâu quá sẽ mất đi vị béo của nước cốt nha cả nhà. Lúc tắt lửa mình khuấy thêm một lúc nữa, vì lúc này nồi của mình còn đang nóng. Sau khi bánh đã nguội thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Sau khi lấy bánh ra, mình sẽ cắt thành từng miếng vừa ăn nha các bạn. Như vậy là mình đã làm xong món bánh bột bán đậu xanh rồi đó các bạn. Món bánh này mình ăn cùng với nước cốt và một ít đậu phộng thì sẽ ngon hơn.
Mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nha. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.